Bạn bè nói vậy nè, bước vô quán xá đèn mờ, ngồi gần con gái không sờ là ngu. Thà là cắt tóc đi tu, ngồi gần con gái mà ngu sao không sờ. Em hỏi anh hôm qua đi đâu, anh nói rằng anh đi bia ôm. Anh đi bia ôm, con mắm nào ôm. Con mắm ham tiền, con mắm nó đòi tiền nhưng nó ngọt ngào. Em hỏi anh bia ôm có vui không, anh thấy nó cũng thường thường nhưng nó phê phê. Giờ bước vô trong, có cái cho mình chơi, có cái cho mình rờ, có cái cho mình sờ, có cái cho mình mò. Em hỏi anh bia ôm có vui không, anh thấy nó thường thường nhưng nó phê phê. Vừa bước vô trong, có tiếng nữ hằng nga. Đến khi về nhà, cái con vợ già nó giống con khỉ già.